Lý Thấm đã đổi đoàn đội, trước mắt Cảnh Giai sẽ dẫn dắt cô ấy, người này có chút quan hệ với Tân Lệ. Cộng thêm danh tiếng trong giới của Lý Thấm vốn tốt nên tài nguyên chắc chắn sẽ không tệ, mặc dù năm nay Đậu Kiêu và Lý Thấm nhiệt độ tăng không ít, nhưng Hải Thượng phồn hoa sớm đã lạnh, lại nói tới chủ đầu tư chính đã phá sản nên không ai dám gánh bộ này, năm nay không có hy vọng chiếu. Lý Thấm vẫn luôn được liệt vào hàng đợi bạo, cô ấy đã quay rất nhiều các bộ phim lớn nhỏ khác nhau nhưng hiệu quả đều bình thường. Phim hết nhiệt cũng tan, fan cũng được hun đúc vài lần nhưng vẫn luyện không ra fan tử chung, diện mạo thì không đến mức rung động lòng người. Cư dân mạng thường dùng cụm từ trong sáng mà lạnh lùng để hình dung cô ấy. Nói vậy nhưng diễn xuất của cô ấy cũng có lúc làm người khác cảm động như vai phụ trong Sở Kiều Truyện, nhưng vào đến vai chính trong Khánh Dư Niên lại mờ nhạt không lưu lại ấn tượng cho người xem. Không biết các bạn có cảm nhận thế nào với vai chính của cô ấy trong Lang Điện Hạ mới lên sóng gần đây? Sau khi bộ phim Lang Điện Hạ phát sóng với sức hút của Tiêu Chiến và nội dung phim cứ tưởng Lý Thấm sẽ bạo lên được nhưng rất tiếc vẫn là vận khí hơi nặng. Dreamer Quân Trang Thân Yêu do Hoàng Cảnh Du và Lý Thấm đóng chính tháng 12 phát sóng, dự kiến 45 tập. Trần Hiểu ngoại trừ Băng Vũ Hỏa, trong tay vẫn còn 2 bộ phim hiện đại đang bàn bạc, bố trí đều rất ổn. Về cơ bản, Trần Hiểu hiện giờ vẫn ở trong đoàn phim, không liên lạc nhiều với Trần Nghiên Hy. Cô ấy không tiếp được công việc liền cùng các tỉ muội chơi đùa, thỉnh thoảng lập nhóm đi hộp đêm. Trần Hiểu yêu cầu cát xê rất cao, nhưng không yêu cầu quá nhiều đối với cộng tác đóng phim. Anh ấy quay phim tương đối chuyên nghiệp nhưng lại không thích phối hợp tuyên truyền. Trần Hiểu hiện tại không muốn nhận phim cổ trang nữa, đang tập trung sức lực vào giới chính kịch. Cậu ấy vẫn còn mấy bộ đang đợi chiếu, cũng bàn bạc xong bộ phim tiếp theo rồi. 2 bộ phim hiện đại của Trần Hiểu đang cạnh tranh giành suất phát sóng, dựa vào diễn xuất của cậu ấy và độ đề tài của phim, những bộ phim này rất có khả năng sẽ tiểu bạo. Hiện tại đã có lưu lượng đề phòng cậu ấy rồi, bây giờ Triệu Lệ Dĩnh cũng dần dần đứng vững trong giới thời trang rồi. Đối thủ của cô ấy vì hắc cô ấy mà cố tình moi chuyện cũ của cô ấy với Trần Hiểu lên, còn tốn nhiều tiền để phát tán chuyện này. Đoàn đội của Triệu Lệ Dĩnh cũng tiêu không ít tiền để xử lý mấy bản thảo này. Hiện tại Trần Hiểu vẫn luôn được mọi người quan tâm nhưng lại xuống dốc tới mức đóng phim với cổ lực na chát người mà đóng gì flop nấy. Trần Hiểu cứ tiếp tục như vậy thì con đường flop này sẽ càng đi càng xa. Bộ phim tiếp theo của Na Chát là hợp tác với Trần Hiểu, quay xong bộ phim này còn một bộ thần tượng cổ trang của IQIYI. Nam Yên trai bị pha nước tàn bạo, kịch bản 40 tập liền bôi ra tới 70, Lưu Diệc Phi chính là gặp tình huống giống như Triệu Lệ Dĩnh. Chỉ là cô ấy không cư xử đủ tàn nhẫn, đoàn đội của Lưu Diệc Phi không có ý định đóng phim truyền hình, phim của cô đã sắp xếp lịch đến sang năm. Tension có bộ cổ trang đang trượt fan Lưu Diệc Phi và Lưu Đào để sao tác nhiệt độ, Lưu Diệc Phi sẽ không quay bộ phim này, trọng tâm của cô là quay phim Hollywood. Gần đây Lưu Diệc Phi tuyên bố đã kết thúc quá trình cách ly, điều này cũng có nghĩa cô ấy đã chính thức quay về showbiz hoạt động. Chuyện này thu hút không ít sự quan tâm của cư dân mạng, không ít người mỉa mai cô ấy ỉu xìu về nước. Tuy rằng một số hạng mục của Lưu Diệc Phi phải gác lại nhưng không có nghĩa cô ấy không có cơ hội tái khởi động chúng. Lưu Diệc Phi có ký hợp đồng với công ty môi giới bên Hollywood, luôn theo sát các công việc của cô ấy, biết đâu ngày nào đó sẽ công bố một miếng bánh lớn. Hoạt động trước mắt của cô ấy là quay quảng cáo, có đại ngôn cao cấp sắp tuyên bố sẽ đóng một đại IP của Tension. Bộ phim cô ấy hợp tác cùng Tỉnh Bách Nhiên rất khó để qua được thẩm tra, tạm thời chưa có tiến triển gì. Lưu Diệc Phi bắt đầu quản lý vóc dáng của mình một cách nghiêm túc, cô ấy thuê một huấn luyện viên cá nhân để giám sát việc tập luyện của mình mỗi ngày. Lưu Diệc Phi ban đầu nghĩ rằng dựa vào Hoa Mộc Lan cô ấy sẽ một bước lên mây, nhưng cuối cùng đã không thành công, giá trị của cô ấy bị đánh giá lại. Thực ra Lưu Diệc Phi vô cùng kính nghiệp, nếu có thể tự mình đóng thì cô ấy sẽ không dùng thế thân. Chỉ là cô ấy vẫn chưa có một tác phẩm thực sự xuất sắc, bây giờ cô ấy chỉ có thể hợp tác với nền tảng, dù sao, các tài nguyên hiện tại trong vòng đã bị chia cắt nghiêm trọng. Chỉ có nền tảng mới đủ can đảm sản xuất đại chế tác bất cứ lúc nào, trong các nền tảng thì Ngỗng mạnh nhất, hơn nữa Ngỗng vẫn luôn gõ cửa cô ấy. Phía cô ấy chưa bao giờ có đoàn đội quan hệ công chúng cố định, về sau cô ấy cũng sẽ nghĩ cách thành lập thôi. Lưu Diệc Phi hiếm khi tham gia các show tống nghệ, cô ấy kiên định đóng phim. Đóng phim cũng rất chuyên tâm, nhưng mấy năm nay cô ấy không quay được những tác phẩm quá hay, cũng thật kỳ quái. Gần đây Lưu Diệc Phi bắt đầu đẩy mạnh marketing. Một vài tiểu hoa lưu lượng sẽ hợp sức lại đối phó với cô ấy, mấy nữa rất nhiều các bài viết bôi xấu cô ấy sẽ được tung ra. Lưu Diệc Phi được Hiệp hội Phê bình Điện ảnh Mỹ đưa vào danh sách tranh giải nữ diễn viên có diễn xuất tốt nhất. Tuy bộ phim này doanh thu trong nước chỉ đạt 300 triệu nhân dân tệ nhưng ảnh hưởng ở nước ngoài lại tốt hơn rất nhiều. Mới đây, fan hai nhà Dương Dương và Địch Lệ Nhiệt Ba lại xảy ra cuộc chiến lớn về chuyện tranh giành phiên vị cho thần tượng trong bộ phim Em là niềm kiêu hãnh của anh.
Hiện giờ đã có hơn 320.000 bình luận tranh cãi về phiên vị của hai người. Người hâm mộ của hai diễn viên đều có những lý lẽ riêng và buộc tội đối phương về hành vi tranh giành xấu tính. Fan Dương Dương bày tỏ kể từ khi Em là niềm kiêu hãnh của anh công bố về dàn diễn viên, họ luôn tôn trọng quyết định của nhà sản xuất để tránh gây tranh cãi như những ekip khác. Phía đoàn phim sẽ sắp xếp phiên vị theo độ tuổi của diễn viên, bất kể thứ tự. Nhưng fan của Dương Dương lại phát hiện phía người hâm mộ của Địch Lệ Nhiệt Ba lại giở trò chỉnh sửa phiên vị của bộ phim trên trang Baidu, không chỉ một mà đến 4 lần. Hành vi này gây hỗn loạn, sai lệch thông tin trên trang chính thống, khiến Baidu phải hồi phục nhiều lần và khóa những tài khoản chuyên đi chỉnh sửa của fan Địch Lệ Nhiệt Ba. Đáp trả lời cáo buộc từ fan Dương Dương, fandom Địch Lệ Nhiệt Ba đã lên tiếng thể hiện rõ lập trường của mình. Họ bày tỏ sẽ tôn trọng quyết định của đoàn phim, thừa nhận hai diễn viên chính trong Em là niềm kiêu hãnh của anh là bình phiên. Đồng thời, fan Nhiệt Ba lại chỉ trích người hâm mộ Dương Dương tranh đoạt phiên vị cho thần tượng. Tuy nhiên, điều khiến dân mạng chú ý là trong bài viết này, fan Địch Lệ Nhiệt Ba không hề phủ nhận hành vi chỉnh sửa trên trang Baidu. Ngay từ khi công bố dàn diễn viên, đoàn phim Em là niềm kiêu hãnh của anh cũng đã lường trước những chuyện tranh cãi này. Thế nên, nhà sản xuất đã đăng bài viết kèm theo chú thích không theo thứ tự cụ thể, sắp xếp theo độ tuổi, đã tạo nên trình tự như sau: Phan Việt Minh, Hậu Sắc, Vương Ngạn Lâm, Dương Dương. Địch Lệ Nhiệt Ba, đến nền tảng công bố phim cũng luân phiên nhau để tên hai người, cụ thể trên 4 nền tảng chính cung cấp thông tin về bộ phim, 2 trong số đó để tên Địch Lệ Nhiệt Ba ra trước, 2 cái còn lại thì để tên Dương Dương trước, nhưng việc tranh phiên vị vẫn diễn ra. Tuy người hâm mộ gây huyên náo lớn đến vậy nhưng cả Dương Dương lẫn Địch Lệ Nhiệt Ba vẫn không lên tiếng khuyên răn, hướng dẫn fan theo đuổi thần tượng một cách lý trí. Chính vì thái độ lặng im này của cả hai khiến dân mạng nghi ngờ họ ngầm thừa nhận muốn fan giúp mình tranh đoạt phiên vị trong dự án phim.